Bạn có bao giờ cảm thấy mình rất bận nhưng lại không biết mình đang bận vì điều gì không? Mỗi ngày trôi qua, bạn làm rất nhiều việc nhưng khi nhìn lại, chẳng có điều gì thật sự khiến bạn tự hào. Bạn mệt mỏi nhưng không dám dừng lại. Bạn muốn thay đổi nhưng lại không biết bắt đầu từ đâu. Điều đáng sợ nhất không phải là bạn thất bại, mà là bạn đang sống một cuộc đời mà chính bạn cũng không chắc mình có muốn hay không. Thức dậy mỗi sáng chỉ để tồn tại, cố gắng mỗi ngày chỉ để không bị tụt lại. Bạn không thiếu khả năng, bạn không thiếu cơ hội. Thứ bạn đang thiếu là một lý do đủ mạnh để bước tiếp. Và đây là sự thật mà rất ít người dám đối diện. Nếu bạn không biết mình muốn gì, cuộc đời sẽ quyết định thay bạn. Nếu bạn không chọn con đường của mình, bạn sẽ đi trên con đường mà người khác vẽ ra. Jim Rohn từng nói một câu ngắn gọn nhưng đủ sức làm rung chuyển cả một cuộc đời. Khi bạn biết mình muốn gì và muốn nó đủ mạnh mẽ, bạn sẽ tìm ra cách để đạt được nó. Câu hỏi là, bạn có thật sự biết mình muốn gì chưa? Và bạn có muốn nó đủ mạnh để không còn phải sống một cuộc đời nửa vời nữa hay không? Nỗi đau lớn nhất của con người không phải là nghèo, mà là sống không mục đích. Rất nhiều người ngoài kia không thiếu cơ hội, không thiếu khả năng, thậm chí không thiếu nỗ lực, nhưng cuộc sống của họ vẫn bế tắc, vẫn lặp lại, vẫn mòn mỏi. Lý do nằm ở chỗ họ đang sống mà không có một mục tiêu rõ ràng để bám vào. Khi bạn không biết mình muốn gì, bạn sẽ dễ dàng chấp nhận bất kỳ điều gì xảy ra, kể cả một công việc khiến bạn kiệt sức, một mối quan hệ khiến bạn tổn thương, hay một cuộc đời khiến bạn dần mất đi động lực sống. Sự mệt mỏi đó không đến từ thể xác, mà đến từ cảm giác vô nghĩa. Không có định hướng, con người sẽ sống trong trạng thái trôi nổi, ngày qua ngày, và đến một lúc nào đó họ nhận ra rằng mình đã đánh mất chính mình mà không hề hay biết. Biết mình muốn gì là điều nghe rất dễ, nhưng lại là điều rất ít người làm được. Hầu hết mọi người đều nghĩ rằng họ biết mình muốn gì, nhưng thực chất đó chỉ là những mong muốn vay mượn từ xã hội, gia đình hoặc mạng xã hội. Họ muốn thành công vì thấy người khác thành công. Họ muốn giàu có vì sợ bị xem thường. Họ muốn ổn định vì sợ rủi ro. Nhưng đó không phải là khát khao thật sự của họ. Khi mục tiêu không xuất phát từ bên trong, bạn sẽ nhanh chóng mất động lực khi gặp khó khăn. Biết mình muốn gì đòi hỏi bạn phải đối diện với chính mình, phải dám thành thật với nỗi sợ, với giới hạn và cả những ước mơ thầm kín. Đây chính là nền tảng của động lực sống bền vững, bởi chỉ khi mục tiêu là của bạn, bạn mới đủ sức theo đuổi nó đến cùng. Muốn thôi là chưa đủ, bạn phải muốn đủ mạnh. Rất nhiều người nói rằng họ muốn thay đổi cuộc đời, nhưng hành động của họ lại cho thấy điều ngược lại. Họ muốn thành công nhưng vẫn ngủ nướng, vẫn trì hoãn, vẫn chọn sự thoải mái trước mắt. Điều này không phải vì họ lười biếng, mà vì mong muốn của họ chưa đủ lớn để kéo họ ra khỏi vùng an toàn. Khi bạn thật sự muốn một điều gì đó, bạn sẽ không cần ai thúc ép. Bạn sẽ tự giác học hỏi, tự giác rèn luyện, tự giác đứng dậy sau mỗi lần thất bại. Khát khao đủ mạnh khiến bạn chấp nhận hy sinh, chấp nhận đi con đường khó hơn người khác. Động lực sống thật sự không đến từ những lời nói truyền cảm hứng bên ngoài, mà đến từ ngọn lửa bên trong bạn. Và ngọn lửa đó chỉ bùng cháy khi bạn muốn đủ sâu, đủ thật, đủ nghiêm túc với cuộc đời của chính mình. Khi mục tiêu đủ rõ ràng, bộ não của bạn sẽ tự động tìm ra con đường để bạn đi tiếp. Rất nhiều người trì hoãn hành động vì họ chưa thấy con đường rõ ràng phía trước. Nhưng sự thật là, bạn không cần phải thấy toàn bộ con đường, bạn chỉ cần thấy bước tiếp theo. Khi bạn quyết định nghiêm túc với mục tiêu của mình, bạn sẽ bắt đầu nhận ra những cơ hội mà trước đây bạn bỏ qua. Bạn sẽ chú ý hơn đến kiến thức, đến con người, đến những tín hiệu nhỏ của cuộc sống. Đây chính là cách mà phát triển bản thân diễn ra một cách tự nhiên. Không phải phép màu, mà là kết quả của sự tập trung. Khi bạn biết mình muốn gì, bạn sẽ ngừng lãng phí năng lượng cho những thứ không phục vụ mục tiêu. Và chính sự tập trung đó tạo ra tiến bộ, tạo ra kết quả, tạo ra niềm tin rằng bạn đang đi đúng hướng. Cuộc đời của bạn chỉ thực sự thay đổi khi bạn ngừng đổ lỗi và bắt đầu chịu trách nhiệm. Phần lớn con người đánh mất động lực sống không phải vì họ yếu, mà vì họ tin rằng cuộc đời này đang đối xử bất công với họ. Họ đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho gia đình, cho nền kinh tế, cho quá khứ. Nhưng mỗi lần bạn đổ lỗi, bạn trao quyền kiểm soát cuộc đời mình cho người khác. Trách nhiệm cá nhân không phải là gánh nặng, mà là sức mạnh. Khi bạn chấp nhận rằng mọi kết quả hiện tại đều có liên quan đến những lựa chọn của bạn trong quá khứ, bạn cũng đồng thời nhận ra rằng mình có quyền tạo ra kết quả mới trong tương lai. Đây chính là cốt lõi của truyền động lực sống. Không ai đến cứu bạn, nhưng bạn có thể tự cứu mình bằng những quyết định nhỏ mỗi ngày. Khi bạn chịu trách nhiệm, bạn trở nên chủ động. Khi bạn chủ động, bạn lấy lại sự tự tin. Và khi bạn tin vào chính mình, bạn không còn sợ hãi việc thay đổi nữa. Sự thay đổi bền vững không đến từ những cú bứt phá ngắn hạn, mà đến từ kỷ luật dài hạn. Nhiều người tìm kiếm động lực sống qua những video truyền cảm hứng, nhưng lại thất vọng khi cảm xúc đó nhanh chóng biến mất. Động lực thật sự không nằm ở cảm xúc cao trào, mà nằm ở những thói quen lặp lại mỗi ngày. Phát triển bản thân là việc bạn chọn đọc sách thay vì lướt vô thức, chọn học hỏi thay vì phàn nàn, chọn hành động thay vì chờ đợi. Mỗi hành động nhỏ có thể không mang lại kết quả ngay lập tức, nhưng chúng tích lũy theo thời gian. Cuộc đời của bạn trong 5 năm tới sẽ là tổng của những gì bạn làm mỗi ngày, chứ không phải những gì bạn làm khi có hứng. Khi bạn hiểu điều này,
bạn sẽ ngừng tìm kiếm động lực bên ngoài và bắt đầu xây dựng kỷ luật từ bên trong. Thành công lớn nhất không phải là hơn người khác, mà là không phản bội tiềm năng của chính bạn. Bạn không cần phải chạy nhanh hơn ai, bạn chỉ cần không dừng lại. Mỗi lần bạn bỏ cuộc, bạn dạy cho não bộ rằng bạn không đáng tin. Mỗi lần bạn tiếp tục, dù mệt mỏi, bạn đang xây dựng lòng tự trọng. Động lực sống đến từ cảm giác mình đang tiến lên, dù rất chậm. Đừng xem thường những bước đi nhỏ, bởi chính chúng tạo ra sự khác biệt lớn theo thời gian. Khi bạn không bỏ rơi chính mình, cuộc đời sẽ dần mở ra những cánh cửa mới. Và đến một ngày, bạn sẽ nhìn lại và nhận ra rằng chính sự kiên trì đã thay đổi tất cả. Khi bạn biết mình muốn gì và muốn nó đủ mạnh mẽ, bạn sẽ tìm ra cách để đạt được nó. Đừng chờ cuộc đời thay đổi trước. Hãy thay đổi cách bạn suy nghĩ, cách bạn hành động và cách bạn chịu trách nhiệm. Cuộc đời của bạn xứng đáng với nhiều hơn một cuộc sống tạm bợ.